Xin chào mọi người, hôm nay mình xin giới thiệu với mọi người một loại nước ép rau xanh cực kỳ tốt cho sức khỏe nha. Đẹp da, sáng mắt, giúp giảm cholesterol xấu LDL, mà mùi vị lại thơm ngon, ngay cả các bé cũng sẽ thích đó. Mình thấy là có rất là nhiều bé cực kỳ lười ăn rau nha, cứ thấy rau là nhè ra, thì nước ép rau xanh này sẽ là một biện pháp vô cùng hiệu quả để bổ sung vitamin cho bé. Thông thường khi mà nói tới nước ép thì nhiều bạn sẽ nghĩ ngay tới nước ép hoa quả như là táo, đào, dưa hấu hoặc các loại củ như là cà rốt, củ dền, đúng không? Đây là một sai lầm gây hại cho sức khỏe của rất là nhiều người. Mình khuyên các bạn là không nên uống nước ép mà chỉ có củ và quả ngọt, đặc biệt là khi bụng đói nha. Các bạn ăn trái cây nguyên quả, nguyên chất thì tốt, nhưng đừng có đem ép nước uống nha. Vì khi ép là các bạn đã loại bỏ đi hết chất xơ, cho nên là uống vào thì đường huyết sẽ tăng lên rất là nhanh. Điều này khá là nguy hiểm với những người bị tiền tiểu đường hoặc là đang bị tiểu đường, và ngay cả với những người bình thường. Nếu mà lượng đường trong máu cứ tăng lên liên tục như vậy thì cũng là tiền đề cho viêm nhiễm và béo phì. Nước ép rau xanh nếu mà chưa quen thì là một thử thách khá là lớn với hầu hết tất cả mọi người, từ người lớn cho tới trẻ nhỏ. Ngoại trừ nước ép rau má ha. Nước ép rau má thì dễ uống rồi, cho nên là chúng ta có thể cho thêm một ít củ quả đi kèm để lấy vị ngọt tự nhiên cho dễ uống nhé. Ok, quay lại với món nước ép của chúng ta. Thành phần rất là đơn giản và dễ kiếm. Tuy nhiên, để thực hiện thành công và uống nước ép này đúng cách thì cần có một số lưu ý. Các bạn hãy xem hết video để không bị bỏ qua thông tin nào nhé. Trước tiên, xin lưu ý với mọi người là loại nước ép này không phù hợp cho những bạn đang bị eczema hay còn gọi là bệnh chàm. Các bạn đang tham gia chương trình khai vấn eczema với mình thì chắc chắn là đã biết lý do vì sao. Còn bạn nào mà chưa biết và muốn tìm hiểu thì hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Mình sẽ làm các video tiếp theo để giải thích cho các bạn. Một lưu ý nữa là các mẹ mà đang mang thai, đặc biệt là mang thai thời kỳ đầu, thì không nên uống loại nước ép này nha. Bởi vì nó có cần tây và thơm, mà theo đông y thì hai thành phần này giúp giãn mạch, cho nên có thể gây nguy cơ sảy thai. Còn mẹ nào mà đang mang thai thời kỳ cuối, chờ hoài mà con chưa ra, ví dụ như là tuần 40, 41, thì nước ép này có thể là một giải pháp tốt đó. Tuy nhiên, tốt nhất là các bạn nên hỏi ý kiến bác sĩ trước khi sử dụng nha. Ok, mình bắt đầu làm ha. Đầu tiên mình cần có máy ép nè, một trái thơm, 2 bó cần tây và rau cải keo. Ở đây thì mình chưa có rau cải keo, bây giờ mình sẽ cùng nhau ra vườn hái nha. Mọi người xem này, mình chỉ còn có 3 cây keo là còn có chút lá trong vườn thôi. Chắc hái xong đợt này là hết luôn và phải trồng lại đợt mới rồi. Còn mấy cây này thì ra hột hết rồi. Mọi người coi keo có hột nhiều chưa nè. Keo cực kỳ là dễ trồng và lại ít sâu bệnh nữa nha mọi người, nên có điều kiện thì mình nên trồng ở nhà. Còn nếu các bạn nào mà mua keo ở bên ngoài thì sẽ thấy là có rất là nhiều loại khác nhau. Bạn chọn loại nào cũng được, mùi vị cũng không thay đổi gì là mấy đâu. Chỉ có một lưu ý là các bạn nên chọn mua loại organic hay là loại trồng rau hữu cơ, không sử dụng phân bón hóa học và không phun thuốc trừ sâu. Vì mình sẽ uống ép trực tiếp mà, cần tây và keo thì lại không có vỏ để mà gọt bỏ đi nữa. Nếu không tìm mua được loại rau hữu cơ thì mình mua loại thường cũng được. Và nhớ là ngâm với hỗn hợp giấm và muối pha loãng trong khoảng từ 3 đến 4 phút, rồi rửa lại thật sạch trước khi sử dụng nha mọi người. Còn đây là cần tây của nhà mình nè. Mình trồng để lấy lá chứ không có lấy thân, cho nên là các bạn nhìn thân rất là nhỏ so với cần tây mà mình mua ở bên ngoài. Trước khi ép thì mình sẽ cắt nhỏ thơm và cần cho vừa mới ép ha. Còn cải keo thì mình để nguyên nhé. Đầu tiên là mình sẽ ép thơm trước, vì thơm mềm nên rất là dễ gây nghẹt máy. Các bạn nào mà ở miền Trung thì sẽ biết là có sự khác nhau giữa trái thơm và trái dứa. Trái thơm thì to hơn, còn trái dứa thì nhỏ hơn. Và trái thơm thì chua, còn trái dứa thì ngọt hơn. Nhưng mà ở bên này thì mình chưa bao giờ thấy cái dứa cả, chỉ có trái thơm này thôi. Thơm là nguồn cung cấp vitamin C rất là tuyệt vời, vượt trội hơn so với các loại quả khác. Các bạn có còn nhớ rằng là vitamin C là vitamin hòa tan trong nước, tức là nó không giữ lại được lâu ở trong cơ thể mà dễ dàng bị mất đi trong quá trình bài tiết hàng ngày. Nên là mọi người chú ý ăn nhiều rau quả để cung cấp đủ vitamin C cho cơ thể của mình nhé. Ngoài ra, thơm còn cung cấp B1, B6 và potassium. Và các bạn biết không, điều đặc biệt nhất
về trái thơm đó là nó có chứa enzyme bromelin, có nhiều nhất là ở trong cùi thơm. Enzyme bromelin thì giúp tiêu hóa cả protein động vật lẫn protein thực vật rất là tốt. Ngoài ra thì còn giúp giảm đau xương khớp. Cho nên là từ nay ăn thơm đừng có bỏ cùi nha mọi người. Bây giờ thì mọi người đã biết vì sao mà mình xào thơm với thịt bò sẽ giúp thịt bò mềm ra rồi đúng không? Và mọi người để ý xem là có một số quán ăn họ hay hầm thịt chung với thơm, không những là giúp nước ngọt mà còn giúp làm thịt mềm nhanh hơn nữa. Và có một lưu ý nho nhỏ nha. Khi mà làm thạch gelatin thì các bạn đừng có bao giờ kết hợp gelatin với thơm hoặc là nước ép từ quả thơm và quả dứa nhé. Bởi vì enzyme bromelin sẽ khiến cho gelatin của bạn không đông được đâu. Thêm nữa là thơm còn có tác dụng làm liền vết cắt và trị nhiệt miệng. Cái này thì anh chồng mình rất là hay áp dụng. Mỗi lần mà bị nhiệt miệng thì anh hay biểu là mua thơm hoặc là mua dứa gì đó về ăn là hết ngay. Lúc đầu thì mình cũng không có tin lắm, nhưng mà khi ăn thì cũng đúng là hết thật. Lâu lâu là mình phải bỏ thêm vài cọng keo như vậy nè, thì thơm nó sẽ xuống hết ha. Thơm là trái cây của vùng nhiệt đới cho nên khá là dễ kiếm ở Việt Nam phải không? Và cái vỏ của nó cũng rất là dày nữa, cho nên là mình cũng không quá lo lắng về sợ bị phun thuốc này kia. Ok, bây giờ mình ép tới cần ha. Cần tây khác với cần ta ở chỗ là nó ít lá hơn, cọng dài hơn và to hơn, nhiều nước hơn, mùi thì không có đậm lắm. Mình nhớ không nhầm thì cần tây có nguồn gốc từ bên châu Âu, cho nên nó mới được gọi là cần tây đó. Gần đây thì các bạn có để ý thấy là cộng đồng mạng và Instagram tung hô nước ép cần tây thổi bay mọi bệnh tật không? Rất nhiều người nổi tiếng đã chia sẻ bí quyết làm đẹp da đẹp dáng bằng việc uống 16 ounce, tức là khoảng 470ml nước ép cần tây nguyên chất vào mỗi buổi sáng. Và uống liên tục như vậy trong vòng 7 ngày. Nhưng chắc là ít người biết được là phong trào uống cần tây này xuất phát từ đâu đúng không? Thực ra phong trào này thì được khởi xướng từ Anthony William, hay còn gọi là The Medical Medium. Anthony khuyên mọi người là nên uống 16 ounce nước ép cần tây mỗi sáng khi mà bao tử còn rỗng, và khẳng định rằng đây là gần như là thần dược chữa được rất là nhiều bệnh, từ các bệnh thông thường cho đến những bệnh nghiêm trọng. Mình thì mình không tin vào kiểu sùng bái một loại thực phẩm hoặc là một nhóm thực phẩm nào đó như vậy. Theo mình thì chúng ta cần ăn uống đa dạng, chủng loại và đủ chất. Vì các vitamin và khoáng chất không bao giờ làm việc độc lập mà luôn làm việc cùng nhau. Cho nên không thể nào nói rằng là một loại hoặc là một nhóm thực phẩm nào đó nên được sử dụng hàng ngày và liên tục trong một khoảng thời gian dài. Mình có quen với một người bạn, anh ấy làm việc trong trang trại trồng cần tây trong nhiều năm liền. Và sau này về thì anh ấy bị dị ứng với cần tây luôn. Chỉ cần chạm nhẹ vào nước ép cần tây thôi là cả người đã nổi mẩn lên. Điều này thì càng khẳng định với mình là mỗi cơ thể con người đều rất là khác biệt. Và một loại thực phẩm nào đó tốt không có nghĩa là bạn có thể dùng nó một cách quá liều được. Như vậy nhưng mà không thể phủ nhận được công dụng của cần tây nha. Cần tây chứa rất là nhiều nước, gần như 90% là nước, rất là tốt để làm nước ép hoặc là dùng để làm pha loãng các loại nước ép khác. Hơn nữa, cần tây có rất ít calorie và còn chứa rất là nhiều chất chống oxy hóa, vitamin và khoáng chất, đặc biệt là vitamin A, vitamin K và folate, potassium, vitamin C và mangan. Cần tây còn giúp lợi tiểu, giúp lọc thận, giảm cholesterol, thải độc gan, giảm axit uric trong máu. Một loại rau tuyệt vời cho những người mà đang lo lắng về bệnh gút ha. Hơn nữa thì các enzyme có trong cần tây còn giúp axit trong dạ dày, khiến cho thức ăn được tiêu hóa dễ dàng hơn. Cái này thì các bạn có thể dễ dàng kiểm chứng. Khi mà mình uống nước cần tây vào thì sẽ thấy bụng đói rất là nhanh. Cho nên là những bữa cơm nào mà mình ăn hơi nhiều đạm một chút thì mình hay xay kết hợp nước ép cần tây và thơm để giúp tiêu hóa đạm tốt hơn. Sức khỏe tiêu hóa thì cực kỳ là quan trọng nha mọi người. Nói một cách đơn giản là cho dù bạn có ăn nhiều đồ tốt cho sức khỏe và bổ dưỡng tới đâu mà thức ăn không tiêu được thì cơ thể cũng không thể nào dung nạp được. Người Tây hay có câu là chúng ta là những gì chúng ta ăn, nhưng mà mình thấy y học cổ truyền Ấn Độ có câu này chuẩn xác hơn nè: chúng ta là những gì chúng ta tiêu hóa được. Mọi người nghĩ sao về hai câu nói này? Hãy để lại bình luận cho mình ở bên dưới nhé. Bây giờ tới keo nha.
Keo có rất là nhiều loại khác nhau, loại xoăn, loại không xoăn, loại xanh, loại tím và có loại trắng nữa. Loại mình đang dùng là loại xanh đậm và lá hơi sần sùi, hơi giống da con khủng long đó, cho nên hay được gọi là keo khủng long. Và mình còn trồng một loại keo màu tím, nhưng mà hôm nay hết rồi, cho nên là dùng loại này ha. Khi nào có thể thì các bạn nên chọn mua loại keo màu tím, vì những gì có màu tím thì rất là tốt cho da và não nữa. Mà cũng có rất là ít loại rau củ nào mà có màu tím ha, cho nên có cơ hội là mình phải tận dụng ngay nha. Keo chứa rất là nhiều vitamin K, A, canxi, magie, sắt, vitamin E. Nhắc tới xương khớp hoặc là loãng xương thì người ta hay nghĩ ngay tới canxi, mà vitamin K cũng cực kỳ là quan trọng cho xương nhé mọi người. Và vitamin K còn giúp phòng tránh các vấn đề về đông máu. Vitamin A thì tốt cho mắt, còn vitamin E thì giúp đẹp da. Magie thì chống chuột rút và các bệnh liên quan đến đau cơ và giảm stress. Magie cũng cực kỳ quan trọng trong việc giúp các vitamin khác hoạt động tốt hơn. Nếu các bạn muốn mình làm một loạt video nói về công dụng và cách bổ sung các vitamin và khoáng chất tự nhiên và an toàn thì hãy để lại bình luận ở bên dưới nhé. Tuy nhiên, đối với rau cải keo, có một lưu ý nhỏ mọi người nên nhớ để bảo vệ sức khỏe của mình, đó là không nên ăn sống với số lượng quá nhiều. Các bạn có vấn đề về tuyến giáp, đặc biệt là bệnh suy giáp hay là tuyến giáp hoạt động yếu, với những triệu chứng như là mệt mỏi, chậm chạp, giảm trí nhớ, người lúc nào cũng cảm thấy lạnh và nhiều khi lạnh ngay cả trong mùa hè nữa, đặc biệt là lạnh ở vùng lòng bàn chân, bàn tay, thì không nên ăn keo và bắp cải sống. Ví dụ như trong nước ép này thì mình có thơm, axit trong thơm sẽ giúp làm chín keo. Còn nếu bạn nào mà muốn an toàn hơn thì có thể thêm nước cốt chanh vào. Ok, vậy là chúng ta đã làm xong rồi. Để nếm thử lại xem có ngon không nha. Ăn uống tốt cho sức khỏe không có nghĩa là phải nhắm mắt bịt mũi và uống những thứ kinh dị. Phải ngon thì cơ thể mình mới thư giãn và dung nạp được tốt, đúng không? Rất là ngon, mùi thì rất là đặc trưng. Có mùi hơi giống trái ổi. Hiểu sao kết hợp ba thứ này lại thì lại ra mùi trái ổi ha. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì hãy nhấn like để mình làm thêm nhiều video như vậy nữa nha. Hãy share cho nhiều người khác nếu các bạn thấy video này có thể giúp cho họ cải thiện sức khỏe. Đừng quên nhấn subscribe để được cập nhật video mỗi tuần nhé. Video mới sẽ được đăng vào 8 giờ tối thứ 5 hàng tuần. Còn bây giờ thì cảm ơn mọi người. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 5 tuần sau.